Đấy, mấy ông nói thương tôi, yêu thích tôi mà toàn thách thức chúng tôi làm những tựa game khó không thôi sao? Mấy ông nghĩ rằng chúng tôi dễ dãi, nhẹ dạ nên mới làm vậy chứ gì? Muốn tôi mà dỗi lên, tôi khóc là mấy ông chịu trách nhiệm ấy nhá. Mà thôi, mấy ông thích thì chúng tôi chiều tất. Hello anh em, Mi Game đã quay trở lại. Như mấy cái bình luận ở trên, nhiều anh thách thức chúng tôi làm về con game rắn săn mồi. Cái tựa game cũ kỹ từ thời ông cố, ông sơ gì ấy, trên cái Nokia cục gạch ấy hả? Sới ơi, tưởng gì chứ ba cái chuyện chém gió văn vở thì nghề của tôi rồi, lại còn phải thách. Đã thế, nhiều tay còn không tin tôi sẽ không biết tí gì về con game này luôn cơ. Cái đó thì hơi hạ thấp trình độ của thằng này rồi đây. Gì chứ mấy ông fan Mi Game là sướng nhất rồi, muốn gì thì được nấy. Giờ thì ổn định chỗ ngồi, gọn gàng ngay ngắn và nghe Mi Game kể chuyện về rắn nhá. Lưu ý, toàn bộ nội dung trong đây là theo cái logic vặn vẹo của cái đứa viết ra cái video này. Vui thì xem, mà không vui thì đợi khi nào vui thì xem nhá. Let's go! Trước tiên, hãy cùng ôn lại một phần lịch sử hào hùng của thế giới game. Những Snake, Bounce, Space Impact đã từng làm mê đám game thủ một thời, cũng như là những ký ức vô cùng đẹp của thời kỳ sơ khai của game mobile. Thời đó có cái điện thoại đã là quý lắm rồi, nên những tựa game này thực sự là liều thuốc tinh thần tuyệt vời cho ai yêu thích trò chơi điện tử. Để rồi khi cuộc sống càng lúc càng phát triển, những chiếc điện thoại dùng bàn phím cũng dần dần được thay thế bằng những chiếc điện thoại thông minh. Không chỉ nâng cấp về đồ họa, mà trải nghiệm của người dùng điện thoại cũng được nâng tầm. Những con game ngày đó một thời say mê, giờ đây đã nhường chỗ cho những liên quân, MUH5 Đại Thiên Sứ hay là cả lửa miễn phí nữa. Ôi, một thời tuổi thơ. Nhưng chắc chắn một điều ở đây ít ai biết về Snake, hay còn được gọi Việt hóa với cái tên là rắn săn mồi. Người ta cứ nghĩ Snake là một tựa game độc quyền trên các mẫu điện thoại Nokia thời kỳ đó, nhưng thực tế thì tựa game này có xuất hiện từ trước khi những chiếc điện thoại đó được phát minh ra cơ. Trên thực tế, Snake không phải là cái tên riêng của bất cứ tựa game nào, mà nó là một cách gọi cho thể loại trò chơi mà người chơi điều khiển một đường thẳng càng lúc càng lớn dần theo thời gian. Và bản thân độ dài của nó cũng là trở ngại cho chính người chơi trên hành trình chinh phục thể loại này. Ý tưởng gốc của trò chơi xuất phát từ một tựa game arcade, nghĩa là máy game thùng ấy, với cái tên là Blockade. Đây là trò chơi được tạo ra vào năm 1976 với gameplay được xem là tiêu chuẩn cho những tựa game Snake sau này. Blockade ban đầu là một tựa game đối kháng hai người chơi, khi hai bên điều khiển đường thẳng của mình đang dần lớn lên trong một không gian vô cùng hẹp. Người chiến thắng là người có thể trụ lại được lâu nhất trước khi đường thẳng của họ chạm vào một thứ gì đó. Dễ hiểu hơn thì ai tự hủy trước thì người đó thua. Đơn giản thế thôi, thế mà thể loại này cũng ra mắt rất nhiều phiên bản khác nhau và còn xuất hiện ở những nền tảng khác nhau, như trên PC với một trò chơi tương tự tên là Worm. Thế nhưng, Snake chỉ thực sự bùng nổ khi mà chính thức đặt chân lên di động, nơi mà Nokia đã chọn nó trở thành một trong những trò chơi mặc định của thiết bị này. Và điều này đã mở ra thời kỳ hoàng kim nhất của Snake khi nó ngay lập tức thu hút một lượng lớn game thủ vào lúc đó, khi giờ đây họ có thể chơi game trên chiếc di động nhỏ xíu vô cùng tiện dụng. Không biết có bao nhiêu bản game được bán ra, thế nhưng chắc chắn một điều rằng ai mà từng sở hữu một chiếc điện thoại đập đá ngày đó chắc chắn là đã từng chơi qua Snake. Qua nhiều năm, giờ đây Snake cũng đã thay da đổi thịt và vẫn được game thủ yêu thích. Nokia sau đó cũng nắm bắt con rắn đẻ trứng vàng của mình và tung ra thêm hàng loạt phiên bản khác của trò chơi này. Và phần mới nhất đã được ra mắt năm 2017 trên chiếc Nokia 3310. Qua đó cho thấy sức sống bền bỉ của tựa game này qua thời gian. Và không chỉ dừng lại ở đó, rất nhiều trò chơi khác lấy cảm hứng hoặc phỏng theo lối chơi đó được ra đời và nhận được sự ủng hộ rất lớn của game thủ. Lấy ví dụ như là trò Slider.io vô cùng nổi tiếng, được ra mắt từ năm 2016 và đến giờ vẫn có nhiều streamer lẫn khán giả say mê theo dõi tựa game này. Không cần giải thưởng, không cần được vinh danh trong bất kỳ sự kiện game lớn nào, Snake vẫn vượt qua tất cả và trở thành một trong những tượng đài lớn trong thế giới game. Tựa game Snake trên điện thoại có được vinh danh khi xếp hạng thứ 41 trong số 100 tựa game của thời đại vào năm 1996, đủ để cho thấy tầm quan trọng của tựa game này trong lịch sử hình thành và phát triển của ngành công nghiệp game, đặc biệt là game mobile là như thế nào rồi. Giờ mới vào phần chém gió về giả thuyết này, anh em đội mũ bảo hiểm vào đi, cẩn thận nhá, không lát nữa lại bị tổ lái té bể đầu đấy. Mấy bạn cho rằng một tựa game đơn giản như thế này thì làm sao mà có cốt truyện được hả? Bạn tôi ơi, bạn chỉ nhìn chứ chưa quan sát đâu. Thực ra, tựa game Snake này vẫn sở hữu một câu chuyện hẳn hoi và nó thực ra là không hề đơn giản như bạn tưởng một chút nào. Trước tiên, hãy để Mi Game nói cho các bạn nghe một bí mật. Từ Snake trong tiêu đề của game không phải nói về con rắn đâu, mà nó còn một ý nghĩa cao cả hơn nữa. Snake là viết tắt của Smart Nimbility Automated Knockdown Enemy, hệ thống tự động tìm diệt thông minh. Đây là một hệ thống tấn công bí mật của chính phủ khi sử dụng một loài động vật gây ám ảnh bậc nhất thế giới làm vũ khí. Cái này chúng tôi chém gió thôi nhé, tin thì tin, không tin thì tin nha. Vậy thì một con rắn suốt ngày chỉ bọ trườn rồi ăn uống cả ngày thì có câu chuyện gì để kể nhỉ? Thực ra, bạn phải chú ý đến ngoại cảnh một chút thì mới có thể nhìn ra sự sâu xa trong câu chuyện về chú rắn này.
Và dựa theo việc quan sát Snake cũng như đọc được các tài liệu chuyên ngành về rắn, Mi-game sẽ đưa ra một giả thuyết về cốt truyện của Snake như sau. Đây chắc chắn không phải là một chú rắn bình thường mà là một sinh vật đang được thí nghiệm cấp cao bởi các nhà khoa học. Và các màn chơi mà chúng ta đang chơi chính là những lần người ta đem chú rắn này ra thí nghiệm với các chỉ tiêu và mục đích khác nhau. Hoàn thành hết mục tiêu, chú rắn đã sẵn sàng làm việc. Nếu bạn chơi khá trò này, bạn sẽ biết rằng chú rắn này sở hữu nhiều siêu năng lực khác nhau. Ngoài khả năng mau ăn chóng lớn như xài thuốc tăng trọng ra, thì rắn ta có khả năng xuyên tường khi đi gần tới tường, cũng như tạo ra các cổng dịch chuyển như trong Portal để xuất hiện bên phía đối diện bức tường. Ngoài ra, ở một số tựa game, khả năng của chú rắn sẽ được gia tăng nếu được chơi đúng đồ, là những quả năng lượng khổng lồ và chớp nháy liên tục, quất vào là bay banh nóc luôn. Toàn là những sức mạnh mà một con rắn bình thường không thể làm được. Tuy vậy, rắn vẫn có một điểm yếu chí mạng, đó là tham ăn và bị mỏng manh yếu đuối. Chỉ vì miếng ăn mà cậu chàng có thể lăn lê bò trơn suốt cả ngày để ăn cho bằng được. Thế mà lỡ tự mình cắn đuôi mình thì lại lao oái oái lên. Đến khổ, dĩ nhiên là với bản tính ham ăn của mình, khá là dễ cho các nhà khoa học hoặc là những kẻ thí nghiệm có thể điều khiển cậu nhóc này dễ dàng mà không gặp chút khó khăn nào. Chỉ cần thả ngẫu nhiên đồ ăn trong một địa điểm nhất định trong phòng, chú rắn sẽ tự động tìm cách đến dưới sự giúp đỡ của game thủ để ăn món đó thôi. Điều đó vô tình sẽ làm chú rắn đến với ngoan ngoãn nghe lời và đi đến mục tiêu mà họ đã chọn. Như vậy đã thành công bước đầu rồi. Thế nhưng tại sao những nhà thí nghiệm lại muốn làm vậy? Theo như Mi-game nghĩ, đây chỉ là một trong những bài huấn luyện mà họ dành ra cho Snake. Mục đích là để cho rắn bắt đầu làm quen với nhiều địa hình, cũng như có thể tự xử lý tình huống để đến với những mục tiêu đã định. Đương nhiên họ không phải cứ thả rắn ở đó rồi nó muốn đi đâu thì đi, mà họ sẽ sử dụng những thức ăn được xuất hiện ngẫu nhiên để thu hút sự chú ý. Nếu mọi thứ suôn sẻ, Snake hoàn toàn là một phương tiện đắc lực trong rất nhiều lĩnh vực như nghiên cứu, khám phá hay là cả quân sự nữa. Lúc này bạn sẽ thắc mắc làm sao họ có thể đưa đồ ăn đến cho chàng rắn này theo đúng ý mà không cần phải có mặt ở đó. Nhưng bạn mình ơi, việc đó hoàn toàn là việc có thể chuẩn bị được. Bạn có thể thí nghiệm ra một con rắn có khả năng dịch chuyển, thế thì hà cớ gì lại không dịch chuyển được vài miếng thức ăn cho rắn chứ? Tuy nhiên, công nghệ này có một điểm yếu là hiện giờ chỉ dịch chuyển được những đồ vật hoặc sinh vật nhỏ, chứ chưa thể dịch chuyển những thứ lớn hơn như một con người được. Chứ không thì tôi dịch chuyển thằng siêu chiến binh vào lồng địch cho nhanh, chứ cần một con rắn làm gì? Với những thứ được mô tả phía trên, Mi-game đồ rằng chú rắn này được tạo ra đa phần nhằm về mục đích quân sự. Snake chắc chắn là rắn độc, và ai cũng biết rằng nọc độc chính là thứ vũ khí nguy hiểm nhất của loài rắn này. Chỉ cần cắn cái là chết, nghĩa là cú cắn của chú rắn này trong game hoàn toàn không có thuốc chữa và có thể tiễn người bị cắn về nơi chín suối ngay lập tức. Đương nhiên, đa phần loài rắn không dùng nọc độc để tấn công, mà chúng dùng để tự vệ là chính khi có nguy hiểm cận kề. Nhưng với Snake thì đó lại là câu chuyện khác. Mọi người có chú ý là khi đã bắt đầu di chuyển thì chú ta cũng không dừng lại không? Nghĩa là khi đã bắt đầu nhận mệnh lệnh thì rắn ta sẽ di chuyển vào hoạt động cho đến khi hoàn thành mệnh lệnh được đưa ra mà thôi. Và khi có ai đó chắn đường mình, kể cả bản thân, chàng ta không ngại ngần sực một phát như một người giàu nào đó liếm bánh kem vậy. Một ưu điểm nữa là chú rắn này sẽ lớn dần theo thời gian, nên khi đối phương phát hiện ra sự hiện diện của cậu thì anh chàng đã to tới một cái mức có khả năng khiếp vía bất kỳ ai rồi. Còn một điều nữa mà chúng ta vô tình bỏ qua và cũng là điều quan trọng nhất. Bạn có để ý là mỗi khi bắt đầu màn chơi mới, dù màn trước đã ăn và to lớn ra biết bao nhiêu, chú rắn vẫn nhỏ xíu như lúc đầu không? Điều đó cũng đồng nghĩa với việc là không chỉ có một con rắn đang được thí nghiệm, mà là rất nhiều con, có thể lên tới hàng nghìn hàng vạn con. Thử tưởng tượng thả hết đống rắn này vào một khu vực và xem chúng gây ra một sự hỗn loạn chưa từng có trước đây. Khung cảnh thì mấy bạn cứ tưởng tượng như đang coi phim Snake on a Plane ấy, nhưng bọn này còn có khả năng xuyên tường nữa và càng lúc càng to bự ra, hiểu sự đáng sợ của nó liền. Cách thức hoạt động cơ bản là như vậy, nhưng có một điều mà Mi-game băn khoăn là làm sao mà đám rắn này có thể xác định được mục tiêu chính xác cần phải tấn công, chứ không phải là bạ đâu cắn đó. Việc này dẫn đến một giả thuyết sau. Người ta sẽ huấn luyện những chú rắn này tấn công bằng tia laser. Cụ thể hơn là khi đã ăn uống no nê và di chuyển đến mục tiêu đã chỉ định, người ta sẽ chiếu tia laser để rắn có thể nhận biết mục tiêu tấn công. Việc này hoàn toàn khả thi vì trong phim Công viên Kỷ Jura người ta cũng làm y chang vậy mà, phần mới nhất ấy. May mắn thay, ngoài đời thực không tồn tại loại rắn như vậy, nếu không chúng ta sẽ gặp vấn đề vô cùng lớn rồi. Ở ngoài, rắn là một sinh vật khá là lười biếng và nhút nhát. Chúng thường hay chui rúc trong những chỗ ẩn giấu và hoàn toàn không có ý định tấn công trừ khi phải đi săn. Hơn thế nữa, loài rắn tiêu hóa con mồi rất chậm, có thể chỉ săn một lần mà no tới nửa năm là chuyện bình thường. Vậy sự xuất hiện của loài rắn như trong Snake chỉ có trong game mà thôi. Thế nhưng, nếu như chúng nó có thật ngoài đời thì sao nhỉ? Thực ra thì phải truy về nguồn gốc thực sự của bọn rắn này trước khi mà bọn chúng nằm trong tay các nhà thí nghiệm. Theo những gì mà Mi-game chơi, với độ dài không tưởng mà loài rắn này đạt đến thì chúng tôi cho rằng đây là loài Titanoboa, một loài rắn xuất hiện ở thời tiền sử. Titanoboa sinh sống cách đây khoảng 60 triệu tới 58 triệu năm về trước trong thời kỳ cổ Tân.
Đây được xem là loài rắn dài nhất thế giới cổ đại, với chiều dài lên tới 13 m và cân nặng lên tới 1.135 kg cho một con rắn trưởng thành. Con rắn này đủ sức táng đầu con T-Rex, xong gọi thằng khủng long đó tuổi chuột luôn, nên đây hoàn toàn là một sinh vật hoàn hảo cho thí nghiệm. Có lẽ các nhà khoa học đã tìm ra một mẫu ADN của loài này còn sót lại trong hổ phách và được bảo quản vô cùng hoàn chỉnh. Từ đó, họ mới hoàn thiện hoàn toàn và tái sinh loài rắn độc đáo này cho mục đích của họ. Dẫu vậy, nếu chỉ có loài Titanoboa thôi thì không đủ giải thích hết những đặc điểm đặc biệt của Snake. Hãy tưởng tượng một con rắn có khả năng lớn nhanh như thổi, đói ăn liên tục và có thể nuốt các vật bự hơn nó gấp mấy lần. Rõ ràng là một sinh vật không bình thường. Ngoài ra, nó còn sở hữu sức chịu đựng vô cùng bền bỉ để trải qua những phương pháp thí nghiệm khốc liệt nhất mà vẫn có thể sống sót tốt. Mi-game đoán rằng bọn chúng có nguồn gốc là thần thú, mà ở đây chính xác là Thao Thiết, một trong tứ đại hung thủ của truyền thuyết Trung Hoa. Thao Thiết là một sinh vật sống từ thời Hồng Hoang, bản tính hung hãn, ngoại hình thì quái dị, cùng với hỗn độn, đào ngột, cùng kỳ, chúng được xem là những sinh vật xấu xa nhất trong nhân gian. Đặc biệt, Thao Thiết với sự tham ăn vô độ của mình càng được người đời biết đến và sợ hãi. Tương truyền rằng Thao Thiết là sinh vật phàm ăn đến đáng sợ. Nó có một cái bụng luôn luôn đói và liên tục ăn để thỏa mãn chính mình. Đến khi ăn sạch mọi thứ, chỉ còn Thao Thiết với hư vô, nó đã ăn luôn cả chính mình để rồi biến mất vào hư không. Nghe nó quen quen đấy nhở? Tuy rằng 4 con hung thủ con nào cũng ác, nhưng ba cái tên kia thì độ nổi tiếng và tương tác với fan không thể nào so với Thao Thiết được. Nó nổi tiếng tới mức xuất hiện trong các trang trí của đồ vật hồi xưa, từ dân đen cho tới vua chúa đều xuất hiện. Nổi tiếng nhất chắc trong thời kỳ nhà Chu và nhà Thương của Trung Quốc, khi hình tượng Thao Thiết xuất hiện trên các vật dụng bằng đồng. Cũng như trong các sách vở cũng miêu tả về con quái vật này vô cùng đáng sợ. Có quá nhiều điểm chung của những con rắn trong Snake với Thao Thiết. Đầu tiên là sự phàm ăn khủng khiếp của mình, cùng với sức chịu đựng cao gấp mấy lần bình thường, là hoàn toàn tương thích với sinh vật thượng cổ này. Rất có khả năng những chú rắn này thừa hưởng gen của sinh vật thần thoại này nên mới được như vậy. Tính ra thì Thao Thiết cũng được xem là con của rồng, mà rồng rắn thì lên mây có cái cây gói mang về thôi. Hoặc cũng có thể những chú rắn này là hậu bối của rắn thần Jormungand, một sinh vật thần thoại trong thần thoại Bắc Âu. Đây cũng là con rắn được xem là một trong những quái thú trong Ragnarok, tận thế của những người Vikings, cũng như là kẻ thù truyền kiếp và vô cùng đáng sợ của Thor. Tạo hình của Jormungand trong các ghi chép là một con rắn màu trắng với chiều dài khủng khiếp. Đây là một con rắn biển khổng lồ và có xuất thân vô cùng quý tộc. Nó là đứa con thứ hai của người khổng lồ Angbua và vị thần lừa lọc Loki, nghĩa là con rắn này gọi Thor là bác cũng không có gì sai luôn. Tuy nhiên mối quan hệ bác cháu này coi bộ không được hòa thuận cho lắm. Trong ngày tận thế, Thor đã tự tay giết chết đứa cháu rắn ngỗ nghịch của mình, nhưng máu của Jormungand đã là chất kích độc nên Thor chỉ có thể đi thêm 9 bước nữa thì chết. Nhưng điều ấn tượng hơn cả của Jormungand chính là chiều dài khủng khiếp của chúng. Con rắn này tương truyền là dài tới mức có thể cuộn quanh cả trái đất, xong rồi nó ngậm đuôi của chính mình luôn. Đây là một đặc điểm không thể lẫn đi đâu được của Snake. Họa chăng chúng đã bắt hậu duệ của loài này, xong thí nghiệm chúng để biến trở thành một vũ khí sinh học như vậy. Và cũng như Thao Thiết, độ nổi tiếng của con rắn này cũng không kém cạnh ai, đặc biệt là trong thế giới game. Chúng ta vừa có cơ hội được diện kiến Jormungand trong phần game mới nhất God of War. Cái hành trình mà bố ơi mình đi đâu thế ấy. Còn gì nữa không nhỉ? À, chém tới đây thôi. Chém nữa mấy ông lại chóng mặt nhức đầu lại đổ thừa tôi nữa. Anh em thấy mấy cái giả thuyết tôi đưa ra cho tựa game rắn săn mồi này như thế nào? Có hợp lý và ấn tượng gì không? Công sức cả một tuần trời nhịn ăn, nhịn uống, nhịn dùng mình để làm ra cho mấy ông thỏa mãn đấy. Ông nào còn cái giả thuyết nào bá đạo hơn thì quăng vào đây cho tôi thưởng lãm nào. À mà ông nào hứa là sẽ donate cho tôi đâu rồi ấy nhỉ? Alo bạn ơi. Và tôi cũng có một thông báo nhỏ dành cho anh em đây, là kể từ video này trở đi, Mi-game tôi sẽ có thêm tiết mục vào cuối video, đó là đọc những comment xạo của anh em. Các ông muốn tôi đọc cái gì, từ chúc mừng sinh nhật cho tới tỏ tình crush thì hãy cứ comment. Mỗi video tôi sẽ chọn ra 5 comment xạo nhất và đọc nó vào cuối video. Nên là anh em muốn lên TV thì hãy tích cực bình luận vào nhá. Và nếu ông nào muốn chúng tôi làm về tựa game nào, hay là muốn một ngày đẹp trời comment của mình được lên TV của Mi-game thì nhanh tay comment cho tụi tôi biết nhá. Có khi bạn lại nổi tiếng như thanh niên bữa trước thì sao? Và hãy nhớ like, share cũng như subscribe cho kênh Mi-game lên 400k sub nhá. Mãi thương.